Xin kính chào quý vị và các bạn đến với thông tin tin tức mới. Mâu thuẫn trong khi ăn nhậu. Mâu thuẫn trong lúc nhậu, nam thanh niên đâm chết anh họ sáng 3 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự Huỳnh Văn Tý sinh năm 1994. Trú tại xã Vĩnh Hậu, huyện An Phú, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người. Huỳnh Văn Tý được Công an huyện An Phú bàn giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ theo thẩm quyền, theo kết quả điều tra ban đầu. Khoảng 15 giờ ngày 1 tháng 5, ông Huỳnh Văn Cổ, sinh năm 1976, trú tại ấp Vĩnh Linh, xã Vĩnh Hậu, huyện An Phú, tỉnh An Giang có tổ chức ăn nhậu cùng với các cháu tại nhà gồm Huỳnh Văn Thay, Huỳnh Văn Thế, Huỳnh Văn Tèo và Huỳnh Văn Thọ. Sau khi uống hết khoảng một thùng bia thì Thay và Thế có mời Huỳnh Văn Tý, em con chú ruột, vào nhậu chung. Mấy người dùng ăn nhậu, chỉ còn Tý, Thay và Thọ nhậu tiếp. Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, giữa Tý và Thay xảy ra mâu thuẫn, nghe tiếng cự cãi. Ông Cổ ra kêu Tý đi về thì Tý đập vỡ cái đĩa trên mâm nhậu và nói từ đây về sau không vô nhà chú Út nhậu nữa, rồi đi xuống cầu thang về nhà. Lúc này, Thay đi theo dùng tay siết cổ và đánh vào đầu Tý chảy máu. Tức giận việc bị Thay đánh, Tý chạy về nhà, lấy một con dao rồi quay lại nhà ông Cổ. Tại đây, Tý dùng dao đâm trúng vùng ngực trái của Thay một nhát thì được mọi người can ngăn. Bị đâm bất ngờ, Thay gục xuống, mặc dù được người thân. Do vết thương quá nặng nên Thay đã chết trên đường đến bệnh viện, còn Tý bị lực lượng công an huyện An Phú bắt giữ ngay sau đó. Tin tiếp theo, máu ghen nổi lên định thiêu sống vợ cũ. Châm lửa đốt vợ cũ trong phòng trọ. Người đàn ông ở Bình Dương đến phòng trọ của vợ cũ dùng đá đập vào đầu, châm lửa đốt khiến nạn nhân bị bỏng nặng. Công an TP Dĩ An, tỉnh Bình Dương sáng nay cho biết đang điều tra làm rõ vụ một phụ nữ bị bỏng nghi do chồng cũ châm lửa và xăng đốt trong phòng trọ bị cháy rụi sau vụ phóng hỏa. Vụ việc xảy ra vào khoảng 17 giờ chiều qua tại một phòng trọ trên đường Trần Đại Nghĩa, phường Bình An, TP Dĩ An, tỉnh Bình Dương. Tin ban đầu, thời điểm trên chị Dương đang ngủ trong phòng thì Nguyễn Thanh Ba, 37 tuổi, quê An Giang, là chồng cũ của chị Dương, chạy xe máy đến phòng trọ. Trên tay cầm một cục đá cùng một can xăng. Lúc này, Ba cầm cục đá đập vào đầu chị Dương, sau đó tưới xăng rồi châm lửa đốt khiến nạn nhân bị bỏng nặng, đồ đạc trong phòng bị cháy rụi. Phát hiện sự việc, một số người trong dãy trọ chạy tới dùng nước dập lửa cứu chị Dương ra ngoài đưa đi cấp cứu. 32 tuổi, quê An Giang. Theo thông tin ban đầu, thời điểm trên chị Dương đang ngủ trong phòng thì Nguyễn Thanh Ba, 37 tuổi, quê An Giang, là chồng cũ của chị Dương, chạy xe máy đến phòng trọ, trên tay cầm một cục đá cùng một can xăng. Lúc này, Ba cầm cục đá đập vào đầu chị Dương, sau đó tưới xăng rồi châm lửa đốt khiến nạn nhân bị bỏng nặng, đồ đạc trong phòng bị cháy rụi. Phát hiện sự việc, một số người trong dãy trọ chạy tới dùng nước dập lửa cứu chị Dương ra ngoài đưa đi cấp cứu. Riêng Ba sau khi gây án đã bỏ chạy khỏi hiện trường, tuy nhiên do bị bỏng nên chạy được một đoạn thì gục xuống đất. Được người dân và lực lượng công an đưa đến bệnh viện trong tình trạng bỏng nhẹ. Đến sáng nay, chị Dương vẫn đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Giấy, thành phố Hồ Chí Minh trong tình trạng nguy kịch. Theo một số nhân chứng, nguyên nhân vụ việc có thể do Ba ghen tuông vì chị Dương có bạn trai mới. Cha làm rõ nguyên nhân vụ việc.